Công cha như núi Thái Sơn,
nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Con còn nhớ mãi những năm tháng cơ hàn cực khổ, cha đã nuôi con khôn lớn. Có những đêm đông lạnh, cha sưởi ấm con trong vòng tay yêu thương. Cha dạy con biết bao điều. Giờ đây con đã lớn khôn, tình cha nghĩa mẹ suốt đời con không bao giờ quên. Và con nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường giá lạnh, và cha nằm mộng con sưởi ấm những cánh dài, nhẹ nhàng hôn con và cha khẽ nói: này con yêu ơi, con hãy nhớ, hãy nhớ lời cha sống cho nên người. Và con ơi chớ bao giờ dối gian, nghèo thì cho sạch, rách sao cho lời của cha năm xưa, con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, những lời của cha năm xưa, con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu theo phong tục cổ truyền của người dân đạo Phật ở nơi đây, lễ nhập quan là do nhà sư hay ông thầy điều chỉ. Ý tưởng là để tẩy trừ trùng tà ám khí, để cho thân xác được siêu sinh tịnh độ, thần hồn được thoát hóa nơi tiên cảnh bồng lai, và cũng cầu mong cho hồn thiêng luôn phù hộ độ trì cho con cháu, cho gia quyến được yên bình hạnh phúc. Giờ không niệm nhập quan với phong tục của người Việt Nam ta, đây là giờ phút có ý nghĩa đặc biệt thiêng liêng, bởi đây là khoảnh khắc người thân bước sang một thế giới mới, xa khác hoàn toàn của vũ trụ thần linh. Để rồi một mai, khi cốt người thân sẽ hóa về nơi cát bụi hoang sơ. Chính vì vậy mà lúc này ai cũng muốn có mặt để được nhìn dung mạo thân thương của người cha, người anh, em, chú, bác mình lần cuối. Để rồi ngày mai, ngày kia, mãi mãi chia xa. Vậy là cha đã khuất thật rồi ư? Còn đâu gặp lại dáng người ngày xưa, quặn lòng đau những tái tê. Cảnh sao hoang vắng, cảnh quê u sầu. Cha ơi cha vội đi đâu, để con chưa nói hết câu giã từ. Cha đã mất thật rồi ư? Bàng hoàng đau buốt như tử chiêm bao.
sông sâu vực thẳm trời cao, hồn cha đang ở nơi nào cha ơi. Khóc than dẫu động đất trời, cũng không thấu đạt lòng người biệt ly. Từ đây cha mãi xa đi, cháu con còn biết lấy gì đền ơn. Đớn đau chìm giữa khói hương, tái tê nức nở sầu thương khóc người. Trước nhang ánh tiền đại diện cho dòng họ, dâng lên bát hương và nghi lễ phát tang. Khi con cháu và thân nhân trong gia tộc lần lượt nhận lấy từng tấm khăn tang màu trắng màu vàng, người đeo tang là đội tình ân nghĩa, tình là tình ruột da máu thịt, ân là ân đức của bề trên, nghĩa là nghĩa cháu con đạo hiếu phải làm tròn. Những tấm khăn tang còn treo trên bàn thờ hay phủ bên linh cữu, đó là khăn tang của những người con cháu xa chưa kịp về chịu tang. Đúng là nghĩa tình ruột thịt thiết tha, quê hương tình nghĩa đậm đà thủy chung. Sinh cư tử tán, sống ở cõi trần, cụ sống vui cùng gia đình con cháu. Nay cụ mãn cảnh trần về nơi cõi thọ, tìm gặp các bậc gia tiên thuở trước. Các con trai gái dâu rể xin được lo phần hậu sự cho cha, theo gia lễ gọi là một chút đáp đền công sinh thành của cha sơn hải cao thâm. Các con trai con gái cùng các con dâu con rể của cụ, có lẽ các con chưa nghĩ đến những công việc đại sự phải lo khi cha già về cõi. Vậy mà giờ đây các con đang phải đón nhận những tấm áo thuộc khăn xô, tóc chế đầu tang, toàn da khăn trắng ngang đầu, sân nhà trắng toát một màu tóc tang. Nhận khăn áo dạng bàng hoàng, nghĩa ân cố phụ ngập tràn lòng con. Các con những mong ngày thêm rộng, tháng thêm dài, để một mai được phụng dưỡng đáp đền công cha sinh cao vời vợi. Các con đâu có ngờ giờ đây lại sớm phải mang những vành khăn tang nặng thương nặng nhớ. Ôi than ôi gió thổi nhà thung, mây u sầu về che cõi tử, dáng hình người một mai vắng vẻ. Các con trên đời đã mất một người cha, âm dương từ nay đôi ngả xa vời, mây phủ núi trông càng đau đớn nhé. Nhìn linh vị cha mà lòng con đau như muối xác trăm bối tư vọng. Bỗng một ngày cha tôi lìa xa tôi, bỗng một ngày cha tôi lìa bỏ cuộc đời. Cha ơi, một ngày mất cha con bơ vơ biết đi về đâu, con khúc đầu chỉ thấy đêm đen, con khúc đầu chỉ thấy đêm đen. Cha ơi, cha bỏ con,
trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, cha bỏ con. Bỗng một ngày trong căn nhà trống vắng, bỗng một ngày cha tôi lìa căn nhà này. Cha đi vào lòng đất sâu, con ngậm ngùi khóc cha nhìn cha. Con ngậm ngùi nhìn bóng cha đi, đôi giọng lệ tuôn mãi không ngơi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, bên ngoài của phù và thời kỳ đại loạn trở về đây lòng thành kính dân hương lén nhang trầm đi biệt phù ơi thật đúng là kẻ tử thôn thân anh em cùng các con các cháu trong lột tộc họ trịnh bên ngoài đau thương bất phù rồi mà lại ước giấc chào cảnh chi quê từ nay vĩnh biệt phù không còn nữa hương lễ về đây vĩnh biệt người thương nhớ vĩnh biệt phù nay đã đi xa kính mời đoàn lễ viên nội tập họ Trịnh bên ngoài để tân dành đài cho phù phúc mặc nghiệp mặc cha ơi giọt lệ ướt mi con ngồi nhìn lá rơi mùa thu con chẳng còn những tiếng ru xưa nay chỉ còn vành trắng khăn ta. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha. Tình cảm này trước tin sạc của cổ lúc này đây là tình cảm của đoàn lễ viên ngoại tổng Bùi Bằng trở về bên cổ ngập ngùi nhà lấy thắp lên thờ cổ toàn nhang đi biệt lần cuối. Cô ơi thật đúng là mờ bay đàn khói nhang trầm mà để bao vành khăn trắng âm thầm tiếc thương. Các kính chuyện đời của gia đình xin được đa tạ cảm ơn kính mời các ông các bà các bác vào thăm đại cụ lần cuối sau đó lưu lại bàn trà mời nước và cùng nán lại với gia đình. Tình thân xa cũng nên gần, đức nhân có phúc có phần về sau. Được tin cụ, được tin ông 250 quy tòng tiên tổ, bà con lối xóm, nghĩa khách gần xa, đã không quản trăm công nghìn việc, không quản đường xá xa xôi,
đã dành thì giờ công sức đáng kể về thăm viếng và chia sẻ nỗi đau buồn cùng gia tăng quyến. Thật cảm động biết bao trước sự có mặt, sự quan tâm của mọi người. Ân nghĩa này thật là cao rộng, con cháu xin ghi lòng tạ dạ và xin được cúi đầu đa tạ. Trắng những khăn tang, trắng mái đầu, trắng màu áo trắng trắng thương đau, trắng màu nắng mới bên hiên bắn, trắng cả chiều hôm, trắng đêm thâu. Đúng là kiếp nhân sinh 36,000 ngày, nào ai tránh khỏi, giã bỏ cõi trần, cụ về với âm cung. Giờ vĩnh biệt cụ lệ rơi đầm nước mắt, phút chia ly đau thắt con tim. Cụ về cõi Phật bình yên, ngàn thu thanh thản ở trên niết bàn. Cụ đã mãi mãi ra đi, nhưng đã để lại bao nỗi nhớ và âm dương đà cách trở đôi nơi. Cụ nằm yên nghỉ thành thơi, một lần sau cuối viết lời tiễn đưa. Cụ đã ra đi, nhưng để lại muôn nghìn lần thương nhớ. Xin ký tử quy sống gửi thác về, từ ngàn xưa vẫn thế, kiếp con người chẳng ai là bất tử trường sinh. Nhưng cụ đã vội vã ra đi, để lại bao nỗi đớn đau trong các con cháu và họ tộc nội ngoại gia đình. Vụng đường tu con mất cha từ nhiều, ơn xin thành con vẫn mãi cưu mang. Ngày vu lan không được cài hoa đỏ, đành nghẹn ngào cài hoa trắng màu tang. Luật tự sinh đâu có ai chưa, sớm phải mất cha. Con mất cha là mất nửa linh hồn, là thiệt thòi, là đời mãi phong ba. Không có cha như mất luôn tuổi thơ, nên vào chân bước thấp bước cao, khi vấp ngã không bàn tay nào đỡ. Còn cắn răng ngăn dòng lệ tuôn trào, ngày vu lan nói gương một kiền ngày vu lan con thắp hương cầu nguyện, xin cha về từ cõi u minh, hồn linh thiêng xin nương lan khói quyền, về cùng con về trong tiếng tụng kinh. Nguyện từ nay theo Đức A-di-đà,
sinh cõi lạc bàng, sẽ vì cha tu hành không thôi thật. Bao nhiêu cha nhân đại lễ bao yêu trà nhân đại lễ Vu Lan. Bao yêu trà nhân đại lễ chiêu ngươi sinh tử lẽ trời ngàn đời không đổi, cảnh tình đau xót bỗng chốc đổi thay, mới đó qua nay từ kiếp sống đã trở về cõi chết, sao khỏi đau thương, sao khỏi kinh hoàng. Cuộc đời này biết có ai hay, nhớ lúc sinh thời cụ tràn đầy nhiệt huyết, khí tiết sống pha sôi nổi nhiệt tình, miệng nói tay làm, chân lẹ bước, cảnh gia đình cụ díu dít được cảnh vui tươi. Nay trọn đời mệnh sinh thụ hưởng, cụ xa đi, để lại trần gian đàn con cháu xa gần, bỏ lại họ hàng nội ngoại tộc gần xa, yêu thương đùm bọc. Cụ ra đi sương gió rãnh dầu, lòng thương nhớ cụ khi nào khôn nguôi. Than ôi gió thổi nhà huyên, mây che núi vĩ, âm dương từ nay đôi ngả xa vời, tử biệt sinh ly là xót xa xiết kể. Đau thương này thì trời bể cũng khôn đo, mong linh hồn của cụ hãy thấu cho tấm lòng hiếu thảo của con cháu, cầu cho linh hồn người được siêu thoát thành thơ. Cha đi rồi, cha ơi, sao đi quá vội, nhà mình giờ còn con với mẹ, em gái theo chồng nghe tin buồn lòng khóc đứng khóc ngồi, nay thành mồ côi. Cha chẳng còn về như những buổi chiều, mẹ vẫn ngồi chờ bên mâm cơm rau, gió cuốn lá đa lá rơi thềm nhà, mắt mẹ nhạt nhòa con thấy xót xa. Cả đời cha là gia đình nhỏ, mưa nắng dại dầu hun hút mắt sâu, một mình cha giữa đời xuôi ngược, nay gối mềm úp mặt cha đi. Đời ai cũng trải qua sinh tử một lần, sao ngăn được dòng nước mắt khi xa lìa tình phụ thân. Khi xưa con bé cha dìu, nay trời gió thổi buồn thiu, tiếng cha đi ngày nắng tàn chân bước liêu xiêu. Con sẽ là người đàn ông mạnh mẽ, thay cha thương mẹ chăm sóc cho em, sống tốt từng ngày như cha đã dạy, nơi chốn mây ngàn cha hãy nghỉ ngơi. Kể từ nay
chẳng gặp nữa rồi. Bao la bầu trời cha dõi theo con, ngàn năm nước chảy đã mòn cha vẫn mãi còn sống ở trong con. Đời ai cũng trải qua sinh tử một lần, sao ngăn được dòng nước mắt khi xa lìa tình phụ thân. Khi xưa con bé cha diều, nay trời gió thổi buồn thiu, tiếng cha đi ngày nắng cao con về chân bước liêu xiêu. Con sẽ là người đàn ông mạnh mẽ, thay cha thương mẹ chăm sóc cho em, sống tốt từng ngày như cha đã dạy. Nơi chốn mây ngàn cha hãy nghỉ ngơi. Kể từ nay chẳng gặp nữa rồi, bao la bầu trời cha dõi theo con, ngàn năm nước chảy đã mòn cha vẫn mãi còn sống ở trong con. Ngàn năm nước chảy đã mòn cha vẫn mãi còn sống ở trong con. Trắng những khăn tang trắng mái đầu, trắng màu áo trắng trắng thương đau, trắng màu nắng mới bên hiên vắng, trắng cả chiều hôm trắng đêm thâu. Đúng là kiếp nhân sinh 36.000 ngày, nào ai tránh khỏi, giã bỏ cõi trần, thụ về với âm cung. Giờ vĩnh biệt cụ lệ rơi đầm nước mắt, phút chia ly đau thắt con tim. Cụ về cõi Phật bình yên, ngàn thu thanh thản ở trên niết bàn. Cụ đã mãi mãi ra đi, nhưng đã để lại bao nỗi nhớ. Và âm dương đã cách trở đôi nơi, cụ nằm yên nghỉ thành thơi. Một lần sau cuối viết lời tiễn đưa, cụ đã ra đi nhưng để lại muôn nghìn lần thương nhớ. Sinh ký tử quy sống gửi thác về, từ ngàn xưa vẫn thế. Kiếp con người chẳng ai là bất tử trường sinh, nhưng cụ đã vội vã ra đi để lại bao nỗi đớn đau trong các con cháu và họ tộc nội ngoại gia đình. Đêm đã về chưa mà nắng tắt ngang lưng trời, lá vẫn còn xanh, cơn sao lá sầu dội rơi. Về lại cô hương giữa chiều buồn nhớ thương, lệ nhỏ mắt dương khóc cha đã xa ngàn phương. Con ngỡ thời gian tuổi thơ mới như hôm nào, cha vẫn kề bên nắng mưa dãi dầu ngược xuôi. Nụ cười của con, nỗi buồn nào của cha, bạc màu tóc pha để con vui bước trong đời.
biết đâu để tìm giữa chợ đời còn mãi không cha. Cha thân thờ tiếng em khờ gọi cha trong giấc mơ. Mưa chẳng buồn rơi mà nước mắt sao tuôn trào, con vẫn từng đêm nhớ cha xót lòng và đau. Dù rằng núi cao có mòn biển có vơi, trọn đời khắc ghi tình cha tha thiết êm đềm. Trong giấc mơ mưa chẳng buồn rơi mà nước mắt sao tuôn trào, con vẫn từng đêm nhớ cha xót lòng và đau. Dù rằng núi cao có mòn biển có dơi, trọn đời khắc ghi tình cha tha thiết êm đềm. Dù rằng núi cao có mòn biển có dơi, trọn đời khắc ghi tình cha tha thiết êm đềm. Thank you.
cha tôi tóc ngả màu phai, cha tôi đời phong sương mấy ai lo cho đàn con đã lớn không từ thuở chào đời, quản chi nắng mưa dài quằn dài gánh cả cuộc đời. Cha tôi áo bạc sờn dài, cha tôi đắng cay bao ngày mà nào than chi mong con khờ lòng luôn ấm no, khó khăn nhọc nhằn cha không màng tháng ngày gian nan. Cha đã xa rồi, bỏ lại đàn con khúc côi, bỏ lại mẹ yêu bao đêm ngày trong ngóng trời xa. Nhưng nay còn đâu cơn mưa bão trong đời, con nước ngược xuôi đời con trẻ mồ côi. Côi cút giữa đêm trường, mẹ liền quanh yêu đành lẽ bạn trong đời. Còn có cha tay nâng tay đỡ, mất cha rồi trôi nổi dòng sông, thuyền con lạc bến lòng đông, ai nâng ai đỡ giữa dòng ngược xuôi. Nhưng nay còn đâu cha tôi mãi xa rồi, thương nhớ làm sao tình cha bao dạng dào, cha đã xa rồi bỏ lại đàn con khúc côi, bỏ lại mẹ yêu bao đêm ngày trong ngóng trời xa. Nhưng nay còn đâu cơn mưa bão trong đời, con nước ngược xuôi đời con trẻ mồ côi, tiếng gió kêu than tìm đâu người cha thuở nào, nức nở quặn đau giờ đây thiếu vắng cha rồi. Nghẹn ngào con thương côi khúc giữa đêm trường, mẹ hiền quạnh yêu con thơ côi khúc giữa đêm trường, mẹ hiền quạnh hiu. Đành lẽ bạn trong đời.
Kính thưa cụ Bùi Văn Quý, thưa gia đình đang héo, chị em chúng tôi là những người ở trong đội đạo tràng xóm phủ xóm Hòa Bình nhận được tin cụ 250 về với tiên tổ. Chị em chúng tôi về đây có nén hương thơm, có vòng hoa tươi, có cây nến sáng để kính viếng hương hồn cụ, chúc cụ về dưới suối vàng được an giấc ngàn thu. Trước lúc cụ đi xa, để cho chúng tôi để một phút mặc niệm. Nhận được lời mời của gia quyến, hôm nay đạo tràng phủ Vinh Quý Hòa Bình đến để tụng kinh viếng kinh A Di Đà để chúc cho cụ được siêu thoát. Con niệm Nam Mô A Di Đà Phật. Con niệm Nam Mô A Di Đà Phật. Một lần nữa, các nghi sư và các lão bà trong hội Phật tử đi vòng quanh linh cữu tụng niệm, cầu cho vong hồn người về siêu thoát thảnh thơi. Nam mô Phật Tổ Thích Ca, Tây Phương Giáo Chủ Di Đà chứng minh. Quan Âm Thế Chí Oai Linh, Phổ Hiền Địa Tại tận tình chứng chi. Nhờ ân Phật lực từ bi, chứng lòng đệ tử đồng thì nguyện ra. Cầu cho kẻ thác siêu qua, sinh về Phật quốc ngự tòa Bảo Châu. Phật tử đồng nguyện cúng dường, mong cầu chư Phật mười phương chứng lòng. Thần quyến cùng với bao người, đưa hồn nhẹ bước về nơi tiền đường. Cũng vì bác ái lòng thương, cầu cho người được về lương Bồ Đề. Xa lìa biển khổ tối mê, tam đồ lục đạo mà về Tây Phương. Dứt lìa sinh tử vấn vương, ở nơi Phật quốc an khương đời đời. Con cứ ngỡ rằng núi Thái Sơn không bao giờ ngã xuống. Con cứ ngỡ rằng bàn tay cha mãi mãi bên con. Nhưng hôm nay bóng dáng cha đã khuất xa rồi. Núi Thái Sơn ngã bóng cuối trời. Con ở lại với nỗi đơn côi gọi thầm tên cha. Cha ơi, cha ơi, con cứ ngỡ rằng núi đá kia muôn đời đứng vững. Con cứ ngỡ rằng rồi mai đây được bao hiếu công ơn. Nhưng hôm nay tâm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn chìm giữa biển đời, có dòng lệ thấm xuống đại dương. Cha ơi, con nhớ cha, con nhớ cha nhiều lắm. Con là sóng chảy xiết rau ca, cha là núi đứng lại và nhớ, dõi theo con với cả khối từng nồng, như dòng lệ thấm xuống đại dương. Cha ơi, con khóc cha. Cha ơi, con nhớ cha, nhớ cha nhiều lắm. Con cứ ngỡ rằng núi Thái Sơn không bao giờ ngã xuống. Con cứ ngỡ rằng bàn tay cha mãi mãi bên con. Nhưng hôm nay bóng dáng cha đã khuất xa rồi. Núi Thái Sơn ngã bóng cuối trời. Con ở lại với nỗi đơn côi gọi thầm tên cha. Cha ơi, cha ơi, con cứ ngỡ rằng núi đá kia muôn đời đứng vững. Con cứ ngỡ rằng rồi mai đây được báo hiếu công ơn. Nhưng hôm nay
tâm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn chìm giữa biển đời, có dòng lệ thấm xuống đại dương. Nhưng hôm nay tâm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn tìm đến cội nguồn, có dòng lệ thấm xuống hồn con. Chúng con nhớ cha thuở trước, trong buổi xuân xanh ơn mẹ cha đạo cả sinh thành, đêm ngày dạy dỗ đường ăn lối ở, việc cửa việc nhà lại lo bề nghi thất nghi gia, cho sum họp chúc may mấy đoá, cương thường đạo cả lòng những mong hiếu thảo đền ơn, nết kiệm cần hằng dẫn vun, may lối được ra đường cơ chỉ, ba lo bảy nghĩ vất vả trăm bể, cho vẹn toàn đường nọ lối kia, tuy khó nhọc chưa yên thỏa dạ, thì bỗng đâu gió cả bẻ gãy nhành mai, làm hoa lìa cây rụng cánh rơi rơi, làm én lìa đàn kêu xuân vỏ võ, tưởng hồn trường thọ dìu cháu con khuyên nhủ nên người, ai ngờ trăng lặn sao rời, hồn đã về Tây Trúc, từ nay lấy ai chăm sóc ngõ cúc tường nào, từ nay quạnh bóng ra vào cội Nam cảnh Bắc, ngày chảy sáu khắc đêm vắng năm canh, tưởng bóng ai thoáng hiện ngoài mảnh, tưởng dáng cha điện về qua màn sương khói, hiên mai nắng rọi ra ngẩn vào ngơ, hết đợi thôi chờ nắng hồng giá lạnh, ai hay số mệnh bồi hồi cám cảnh, nước mắt tuôn rơi đầm đầm, nhớ nơi ăn chốn nghỉ buồn nằm, như cắt ruột sát lòng con nơi trần thế, khóc kể như không trông chẳng tỏ, đoái nhìn chẳng tỏ, ôi thương ôi hồn phách cha đi đâu, hình hài cha còn đó, mộc nam kha chưa tỉnh lúc tàn canh, nguyên tử lý cha đã tìm nơi tĩnh khổ, ngậm ngùi chưa nói hết đôi đường, bỗng chốc cha đã về thiên cổ, thảm tiếp nhé trăm năm là mấy, cuộc đời người nào khác đắng phù vân, trách cao xanh làm chi cư cực thế, sắp đến giờ chia ly, con cả nhớ tới cha ngày xưa, ai xu nên nỗi này để phụ tử chi phô. Ngày cha tôi mất, đời tôi rất buồn, còn ai quý thương. Ngày cha tôi mất, tuổi xuân chưa tròn, trời quá bất cần, giọt lệ phân ly đau quá cha ơi, đời này còn mãi ghi nhớ trong lòng một người mà con kính yêu, kính yêu.
còn đâu giây phút người đưa đón chờ bên mái chân trường, còn đâu giây phút đùa vui suốt ngày lo lắng bao điều. Nguyện thề mai sau còn giống như cha, một người đàn ông lo lắng gia đình hiền lành, chẳng đánh con mình. Ôi đôi mắt thiết tha nay giờ ở đâu, tình cha trời cao biển rộng ghi nhớ đời đời. Ngày còn khôn lớn thấy thêm buồn cho số kiếp, vì con không có cha, con không có cha. Ôi năm tháng mất cha đau buồn nhớ mong, về đêm con hay khóc thầm đau nhói nhìn trông. Giờ chỉ mong ước, ước một điều cha tái thế, để con đền đáp công ơn. Ngày cha tôi mất lòng tan nát lòng, còn ai nhớ mong. Còn nguồn một bàn kính thương ơi, cha ơi giờ này đây thì đã tới giờ đường mây nhẹ bước, cất bước cha về nơi ấy cùng tổ cùng tiên. Phút giây trang trọng trang nghiêm, giờ này đây anh chị em chúng con cùng với các cháu chắc người ngoài ở lại, xin được giải hoa thắp nhang tiễn biệt cha về từ đây. Cha ơi đang từ từ tiến vào dân tăng nhà ta, là những cánh hoa lòng thương nhớ của tất cả anh chị em chúng con đang tiến về để biến cha trong buổi trưa chiều ngày hôm nay. Mà cảnh nhà nhà mình hôm nay tăng tốt thế này cha ơi, trong hoa có nước mắt rơi, hoa bể hoa khóc cùng người phải không? Ôi giờ này đây những cánh hoa tươi cùng với những nén hương lòng, anh chị em chúng con cùng với các cháu các người ngoài ở lại chỉ biết kính chúc cha an nghỉ rất dài nơi suối vàng ngàn thu. Cha ơi, giờ này đây một lạy lạy, cha cũng xin được kính lạy tình cha. Ơn dưỡng dục của cha suốt đời này cha cũng không kể xiết. Nhớ về cha, thằng ơi nhớ về cha mà có hương lòng xa xiết. Tình yêu người đẹp tựa liên hoa. Thằng ơi cây chắc nhánh cây cũng chỉ còn một người. Mà lướt trong khe, cha ơi lướt cũng chỉ có một nguồn. Tất cả anh chị em chúng con bây giờ này đây đông đủ, chúng con xin được kính dâng lên cha. Cha ơi chúng con xin được kính dâng lên cha những cánh hoa lòng, thương biếng cha đi cha ơi. Cha ơi, giờ này đây chúng con đang nghe tiếng kim đồng hồ tích tắc, mà như con dao đào. Thật ơi, như con dao đào lách ruột lách gan. Thời gian chỉ còn tấp gan,
là chúng con phải tiễn cha về nơi an nghỉ cuối cùng. Tạm ơi từng giọt lệ, từng giọt lệ cay trong khóe mắt, mà vết đau này, cha ơi vết đau này ngày hôm nay ai cắt mà sâu? Giờ đôi bước đoạn thương đau ngập tràn. Cha ơi, cha đi chẳng có nhớ anh chị em chúng con không? Chẳng có nhớ các cháu chất lợi ngoại của cha không? Còn anh chị em chúng con cùng với các cháu chất lợi ngoại ở này thì đang thương nhớ cha đây cha ơi. Thầy ơi, sao em chẳng không đồng chết?
công hòa chứng sự quy chúc chấm xin buộc thờ. Trời giờ này đây lễ chi điều cũng đã sắp tới rồi, lưu luyến mãi rồi cũng đến lúc cha con mình phải chia tay. Phút giây điện đi cứ cùng phố em đây đây, xin cho anh chị em chúc con cùng với các cháu chết hơi ngoài ở này xin được kính chúc cha an nghỉ giấc dài nơi dưới vàng ngàn thu. Mong rằng ở nơi dưới vàng linh thiêng, cha ơi xin cha về phù hộ độ trì cho anh chị em chúc con, chứ các cháu chất nổi ngoài ở này cùng đại gia đình nhà ta sống ở trên đời được mạnh khỏe bình an. Nam mô Bổn Sư Giáo Chủ Tiếp Dẫn Đạo Sư A Di Đà Phật. Kính thưa hương hồn của Bùi Công Quý, thưa ban tang lễ và gia đình hiếu quý, sắp tới giờ địa phương làm lễ truy điệu. Thời giờ này nhà chùa đã tới vào nghi thức làm lễ cầu siêu và di quan. Mời mọi người chúng ta trật tự trang nghiêm hướng về câu niệm Phật. Lạy sao Chúa cõi ta ba, độ cho con xa đường mang, nhờ chân lý Pháp Phật Đà mà con thoát cơn mê ta, được thân khỏe tâm nhu hòa. Phật an Chúa luôn trong lòng, mạn tham sân si diệt phong, nhờ nhân tốt xin xeo trồng mà tắm hoa hoa sen hồng, mọi ô nhiễm trôi theo sông. Lạy hộ pháp chư thánh hiền, độ cho con tâm bình yên, đoàn việc ác xin việc lành, xin giữ giới như sư thành, nguyện tình thân con tu hành. Lạy sao Chúa lòng hoa hồi, độ cho con thêm niềm vui, mọi điên đau bao nâu nề được chuyển hóa tâm Bồ Đề, Phật soi lối con đi về. Lạy Bồ Tát xin xa hồ, độ cho con thôi sầu lo, nhờ mẹ dưới nước Cam Lộ nhanh dương liễu đưa sang bờ, ngồi xem bao xanh tịnh. Giờ cử hành lễ tang ông Bùi Văn Quý, thay mặt ban tổ chức chúng tôi xin trân trọng kính mời toàn thể các quý vị đại biểu cùng toàn thể nhân dân
tập trung hướng về trước bán tiền. Ban tổ chức xin trân trọng được bắt đầu. Thay mặt ban tổ chức, xin trân trọng kính mời các ông bà đại diện cho các ủy đảng, chính quyền địa phương cùng với các trưởng ngành trong thôn lần lượt bước lên trên án tiền để thắp hương kính viếng. Xin trân trọng kính mời ông Bùi Quang Đạt, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã lên thắp hương kính viếng. Xin trân trọng kính mời ông. Đối, con xin trân trọng kính mời ông Bùi Công Bình, chi hội trưởng chi hội người cao tuổi thôn Lễ Châu lên kính viếng. Xin trân trọng kính mời ông. Kính mời ông Bùi Xuân Tám, chi hội trưởng chi hội nông dân lên thắp hương kính viếng. Xin trân trọng kính mời ông. Kính thưa các quý vị đại biểu, thưa toàn thể nhân dân, thưa gia đình tang quyến, trong giờ phút đau thương trọng thể này, thay mặt ban tổ chức lễ tang, tôi xin trân trọng kính mời ông Trịnh Xuân Cảnh, bí thư chi bộ, trưởng thôn, trưởng ban lễ tang lên thắp hương và đọc lời biếu. Xin trân trọng kính mời ông. Kính thưa hương hồn cụ Bùi Văn Quý, kính thưa các vị đại biểu đại diện cho Đảng ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã Hồng Nam, kính thưa các vị đại biểu đại diện cho Hội người cao tuổi, các vị đại diện cho các ban ngành, đoàn thể, các tổ chức chính trị xã hội trong và ngoài xã, kính thưa gia đình tăng hiếu cùng toàn thể nhân dân. Ban tăng lễ thôn Lễ Châu, xã Hồng Nam cùng toàn thể nhân dân vô cùng thương xót khi nhận được tin cụ Bùi Văn Quý sinh năm 1937 tại thôn Lễ Châu, xã Hồng Nam, trú quán tại đội 8, thôn Lễ Châu, xã Hồng Nam, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên, do tuổi già, sức yếu đã từ trần vào hồi 15 giờ 6 phút ngày 17 tháng 9 năm 2024, tức ngày 15 tháng 8 năm Giáp Thìn, cụ hưởng thọ 88 tuổi. Trước tổn thất mất mát vô cùng thương này, đau thương này, chúng tôi thay mặt ban tang lễ thôn Lễ Châu cùng toàn thể nhân dân thôn Lễ Châu, xã Hồng Nam xin gửi tới gia đình tang hiếu lời cảm thông, lời chia buồn sâu sắc nhất. Mong gia đình sớm vượt qua những tổn thất đau thương này, mất mát này, sớm trở lại cuộc sống đời thường để tiếp tục lao động sản xuất để góp phần làm giàu cho gia đình và xã hội. Kính thưa tăng lễ, kính thưa các vị đại biểu cùng toàn thể nhân dân, trong buổi tăng lễ trọng thể này, chúng tôi nhớ lại khi xưa, lúc đương thời cụ Bùi Văn Quý sinh năm 1937, sinh ra và lớn lên tại một gia đình nông dân ở thôn Lễ Châu, xã Hồng Nam, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên. Cụ sinh ra và lớn lên khi đất nước chìm trong khó khăn gian khổ, thủ trong giặc ngoài, vì vậy cuộc sống của cụ gặp rất nhiều khó khăn gian khổ, lo toan kiếm sống. Năm 1959, cụ đã tham gia công tác tại công ty dược huyện Tiên Lữ, địa chỉ tại thị trấn Vương. Đến năm 1974, cụ về mất sức tại địa phương. Năm 1960, cụ xây dựng gia đình, lập thân, lập nghiệp và sinh sống tại đội 8, thôn Lễ Châu, xã Hồng Nam, thành phố Hưng Yên.
Cụ sinh được 7 người con, 4 người con trai, 3 người con gái. Các con của cụ đã chăm lo, được chăm lo, nuôi dưỡng, ăn học cho đến lúc trưởng thành. Và một số người con của cụ đã là lãnh đạo, quản lý các công ty, tạo điều kiện công ăn việc làm cho công nhân trong nước, góp phần làm giàu cho gia đình và đóng góp nhiều công sức việc xây dựng quê hương, xóm làng và xã hội. Kính thưa tăng lễ, kính thưa các vị đại biểu cùng toàn thể nhân dân có mặt trong buổi tăng lễ này, hơn 88 năm qua, cuộc sống của cụ Bùi Văn Quý đã gắn liền với mảnh đất và con người nơi đây, từ tình cảm xóm làng thân thuộc đến họ mạc gần xa, lúc vui, lúc buồn đã in đậm trong tâm trí của cụ. Suốt cuộc đời cụ đã vượt qua bao vất vả, nhưng cụ vẫn làm tròn bổn phận của một người chồng, một người cha, một người ông, một người cụ mẫu mực và là người công dân gương mẫu, luôn chấp hành mọi chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước cũng như các quy định của địa phương. Cụ là hội viên hội người cao tuổi, cũng lúc về già cũng luôn là tấm gương sáng, là trụ cột để các con các cháu nương tựa tinh thần, tình cảm quần tụ gia đình cùng hưởng những tháng ngày hạnh phúc êm đềm. Giờ đây do tuổi cao bệnh trọng, mặc dù đã được các y bác sĩ cùng gia đình người thân các con các cháu chăm sóc cứu chữa, các tổ chức chính trị xã hội trong và ngoài xã cùng bà con lối xóm đến hỏi thăm động viên, mong cụ sớm vượt qua, nhưng do tuổi cao cụ đã vĩnh biệt gia đình, vĩnh biệt người thân, vĩnh biệt các con các cháu của cụ, vĩnh biệt thế gian này về nơi tiên tổ. Cụ mất đi là một tổn thất vô cùng lớn lao, một mất mát không gì bù đắp được. Biết nói sao cho hết những tình cảm giữa người ở, người đi. Lần cuối cùng trước án tiền, chúng tôi những người ở lại xin gửi tới hương hồn cụ những vòng hoa thơm, bó hương ngát, cầu chúc cho hương hồn cụ được siêu thoát nơi chín suối và yên giấc ngàn thu, phù hộ cho gia đình và người thân được bình yên hạnh phúc. Kính thưa các vị đại biểu cùng toàn thể nhân dân, trước lúc tiễn đưa cụ Bùi Văn Quý về nơi an nghỉ cuối cùng, thay mặt ban tang lễ thôn Lai Châu, xã Hồng Nam, xin kính mời các vị đại biểu cùng toàn thể nhân dân để một phút mặc niệm cụ, phút mặc niệm bắt đầu. Tiếp nối chương trình, thay mặt ban tổ chức xin trân trọng kính mời một vị đại diện cho gia đình nên có lời cảm ơn. Xin trân trọng kính mời. Kính thưa các ông các bà đại diện cho các cơ quan chính quyền, các hội chi hội đoàn thể thôn Lê Châu, xã Hồng Nam, thành phố Hưng Yên. Kính thưa các cụ, các ông các bà cùng tất cả cô dì chú bác và các anh chị em, bạn bè, thân hữu gần xa, họ hàng nội ngoại của gia đình chúng tôi. Bố chúng tôi là cụ Bùi Văn Quý, sinh năm 1937. Cụ do tuổi cao, sức yếu, mặc dù đã được các bác sĩ, y bác sĩ, các chuyên gia của Bệnh viện Bạch Mai hết lòng cứu chữa. Tất cả các con, các cháu chắc đã hết lòng chăm sóc, nhưng do tuổi cao, lực kiệt, cụ đã không qua khỏi. Cụ mất vào hồi 15 giờ 6 phút ngày 17 tháng 9 năm 2024, tức ngày 15 tháng 8 âm lịch. Bố tôi mất đi là một tổn thất đau thương không thể bù đắp nổi, mất mát lớn lao đối với mẹ tôi, toàn thể anh chị em chúng tôi, các cháu các chắc trong gia đình chúng tôi. Hôm nay thay mặt gia đình
Chúng tôi xin chân thành cảm ơn tất cả các ông các bà đại diện cho hội đồng đảng ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân, mặt trận tổ quốc Việt Nam, xã Hồng Nam, cùng tất cả các ông các bà đại diện cho các cơ quan đoàn thể, các chi hội của thôn Lệ Châu, xã Hồng Nam, cùng toàn thể các ông các bà đại diện cho các doanh nghiệp, các cơ quan trong và ngoài xã. Cũng xin cảm ơn tất cả các cụ, các ông, các bà, họ hàng nội ngoại gần xa, bà con khối phố trong xóm ngoài làng và tất cả các gia đình đại diện ông bà thông gia, liên gia của anh chị em gia đình chúng tôi. Cũng xin cảm ơn các anh em bạn hiếu gần xa của anh em chúng tôi. Trong lúc tan ra bối rối cũng không tránh khỏi những điều sơ suất, gia đình chúng tôi xin được các ông các bà cảm thông và lượng thứ. Một lần nữa chúng tôi cũng xin chân thành cảm tạ. Và thưa bố, tình yêu thay mặt cho tất cả, cho mẹ của chúng con, của anh chị em toàn thể gia đình, các cháu, các chắc, chúng con xin vĩnh biệt bố kính yêu, một người bố vĩ đại của anh em chúng con. Thay mặt các cháu xin vĩnh biệt ông rất đôi hiền lành. Xin thay mặt các cháu vĩnh biệt cụ, các cháu vĩnh biệt cụ, một cụ rất đôi yêu thương, luôn luôn chăm lo dạy bảo và lo lắng cho các cháu. Cầu mong ông, cầu mong bố kính yêu an nhiên thanh thản đi về cõi vĩnh hằng an giấc ngàn thu. Cầu mong bố phù hộ cho tất cả các con, các cháu, các cha và toàn thể bà con họ hàng, bà con trong xóm ngoài làng và tất cả mọi người luôn luôn có một cuộc sống mạnh khỏe, hạnh phúc và an yên. Và xin vĩnh biệt bố kính yêu. Xin đa tạ tất cả các cụ, các ông, các bà. Tiếp theo, tôi xin trân trọng kính mời anh em thanh niên cùng với người thân vào trong nhà để tổ chức lễ di quan xe tang về nơi nghĩa trang. Mọi sự được tổ chức tiến đưa được an toàn. Chúng ta xin cảm ơn. Giờ thiêng liêng đã đến, tiếng lệnh di quan đã vang lên làm đau xót lòng người. Thế là từ nay cụ đã rời xa mái ấm, mãi mãi lìa xa ngôi nhà mảnh đất, vĩnh biệt góc sân mảnh vườn, hàng cây bể nước thân quen, xa đoàn thể quê hương, xa con cháu họ mạc nội ngoại, xa các bậc thông gia, liên gia, bạn hữu gần xa, với ngàn thương nỗi nhớ. Tiễn người đi bằng cả tấm lòng nghĩa tình của quê hương, đi theo dòng người khăn xô tang trắng trên đầu, khăn bao nhiêu sợi đau lòng bấy nhiêu. Tiễn người về nơi ấy, về với Tây Phương cực lạc. Tiếng kèn, tiếng trống của hai đoàn nhạc thiếu vang lên, hòa quyện vào nhau trong khoảnh khắc vang động cả làng quê, làm rung động lòng người. Tiết tấu trầm hùng cởi mở, thiết tha lưu luyến lắng đọng con tim. Linh xa rước ảnh lung linh, hương trầm khói tỏa cờ tang dập trời.
xe hoa như nói nên lời, tiễn cụ về với đất trời quê hương. Sau xe là cả niềm thương nỗi nhớ của cả quê hương xóm làng. Chiều nay gió lạnh heo mây, trời cao thương cảm mây bay. Xưa hút bóng ngẩn ngơ qua buồn. Người đi xa cõi xa nguồn, trắng đời hiên mộng, trắng hồn phiêu du. Tiếng người khăn áo trắng phao, xe tang phố trắng cờ lao ngậm. Hương bay khói trắng kiều hiu nấm mồ. Đưa người về cõi hư vô, để dấu để lại bên bờ tịch liêu. Dây tay từ giá đỏ chiều, hoàng hôn khép lại ưu phiền ngàn năm. Nhau du bên cõi vinh hằng, tứ sanh cũng thế trăng rằm sáng soi. Chắp tay sen nở mười phương, ba về tâm lại cội nguồn. Dấu bé tiếng đưa đau lòng, phiền ngàn năm. Nhau du bên cõi vinh hằng, tứ sanh cũng thế trăng rằm sáng soi. Chắp tay sen nở mười phương, ba về tâm lại cội nguồn. Bye.
luôn trân trọng tình làng nghĩa xóm. Nên khi ra đi, tình làng nghĩa xóm với tan quyến như một nhà thủy chung như nhất. Lễ tang đưa suốt đường dài, họ hàng làng xóm chan hòa thật đông. Chướng cờ bay đón gió đầm, khăn tang trắng xóa nặng lòng người đưa. Đất trời an ủi chúng con, bạn bè thân hữu một lòng tiễn đưa. Cha đau đất trời nổi giông, cha đi trời đất muốn an lòng người đưa. Đất lành phong cảnh người xưa, sinh thành vạn thế đón đưa ân tình. Còn như thấy sự hiển vinh, tổ tiên họ tộc nhà mình danh thân. Bao đời manh áo bát cơm, cháu con ghi tạc công ơn cha già. Dù ở gần hay ở xa, quê hương nguồn cội vẫn là ở đây. Một vùng thơm thảo hương bay đất lành. Dẫu biết rằng ai rồi cũng thế, rồi một ngày người cũng phải ra đi, về nơi bên kia thế giới, để lại đớn đau thương tiếc mãi nơi này. Dẫu biết rằng cha không thể suốt đời bên con, nhưng cha đã ra đi rất vội vàng, để con bàng hoàng cứ nhớ tựa chim bao. Cha ở đâu giờ này, cha ở nơi nào, con hoài tìm mãi bóng hình cha. Còn đâu nụ cười ấm áp, còn đâu hình dáng cha yêu. Chỉ còn được nhìn hình cha sau khói hương trầu. Dẫu biết rằng ai rồi cũng thế, rồi một ngày người cũng phải ra đi, về nơi bên kia thế giới, để lại đớn đau thương tiếc mãi nơi này. Dẫu biết rằng cha không thể suốt đời bên con, nhưng cha đã ra đi rất vội vàng, để con bàng hoàng cứ ngỡ tựa chim bao. Cha ở đâu giờ này, cha ở nơi nào, con hoài tìm mãi bóng hình cha. Còn đâu nụ cười ấm áp, còn đâu hình dáng cha yêu. Chỉ còn được nhìn hình cha sau khói hương trầu. Cha ở đâu giờ này, cha ở nơi nào, con hoài tìm mãi bóng hình cha. Còn đâu nụ cười ấm áp, còn đâu hình dáng cha yêu. Chỉ còn được nhìn hình cha sau khói hương trầm. Chỉ còn được nhìn hình cha sau khói hương trầm.
chỉ còn được nhìn hình cha sau khói hương trầu. Ôi đau đớn lòng con lắm cha ơi, thế là cha đã về nơi tiên thất, âm dương ly biệt muôn lòng xót xa. Vắng cha già cạnh nhà lạnh lẽo, còn thấy đâu trên nẻo đường quen, sớm hôm tối lửa tắt đèn, còn đâu bóng dáng thân quen đi về. Thế là hết cha đi, đi mãi công đức dày để lại cháu con. Ơn người ví tựa Thái Sơn, cho dù bể cạn con còn ghi sâu. Cha ơi, con tìm cha tìm đâu thấy nữa, cảnh chia ly muôn thuở đau lòng. Xa người con nhớ mãi câu, tình thân nghĩa tử trước sau khôn cùng. Vĩnh biệt người tình chung khôn sẻ, già đi vui con trẻ đau lòng. Tình sâu bể cả khôn đong, thương người con cháu muôn dòng lệ rơi. Chiều nay con đi về quê cũ, thắp nén hương con khóc đời mồ côi. Thôi thế từ nay, từ nay con không còn cha nữa. Tiễn cha đi rồi, ngậm ngùi nước mắt con tuôn rơi. Vắng cha trong đời, biết về đâu giữa dòng đời nổi trôi. Cha ơi, cha ơi, cha đi rồi, đời con buồn hắt hiu, nhạt nhòa nắng mưa, đường quê sâu muôn nẻo. Trần thế ai ơi có nhớ cha tôi. Một đời gian nan nuôi đàn con lớn, chẳng ngày hy sinh quên đi chính thân mình. Chỉ ước mong sao, chỉ ước mong sao con nên người. Chiều nay chim bay về tổ ấm, nhưng cánh chim côi cút trở về đâu. Mây tím ngừng trôi non cao giờ bóng ngả. Tiễn cha đi rồi, ngậm ngùi nước mắt con tuôn rơi. Vắng cha trong đời, biết về đâu giữa dòng đời nổi trôi. Cha ơi, cha ơi, cha đi rồi, còn đây ngàn nhớ thương. Lời dạy chúng con phải nên người nhân hậu, đời dẫu gian nan vững chí con ơi. Lời vòng cha yêu con nguyện ghi nhớ, khắc dạ ghi tâm con nhớ cha vô cùng. Ngày tháng qua đi hình bóng cha yêu không phai. Cha ơi, cha ơi, cha đi rồi, đời con buồn hắt hiu, nhạt nhòa nắng mưa, đường quê sâu muôn nẻo. Trần thế ai ơi có nhớ cha tôi. Một đời gian nan nuôi đàn con lớn, chẳng ngày hy sinh quên đi chính thân mình.
chỉ ước mong sao, chỉ ước mong sao